Giữa trung tâm của Marina Bay Sands, nơi mặt đất không phải là đá cứng mà chỉ là lớp bùn biển mềm yếu được con người bồi đắp. Một thứ tưởng như không nên tồn tại, lại hiên ngang vươn lên bầu trời. 3 tòa tháp cao hơn 200 mét không đứng thẳng. Chúng nghiêng về phía nhau, chậm rãi, im lặng, giống như 3 quân domino khổng lồ đang ở đúng khoảnh khắc trước khi sụp đổ. Chỉ cần tưởng tượng thôi cũng đủ khiến người ta rùng mình. Nếu một trong 3 tòa mất cân bằng, hiệu ứng dây chuyền sẽ xảy ra. Nhưng điều điên rồ thực sự lại nằm ở phía trên. Ở độ cao tương đương 55 tầng, một khối thép dài hơn cả Eiffel Tower được treo lơ lửng, nối liền cả 3 tòa nhà thành một thể thống nhất, Skypark. Một cấu trúc nặng hàng chục nghìn tấn, không chỉ tồn tại mà còn chứa bên trong nó hồ bơi vô cực nổi tiếng nhất hành tinh. Thoạt nhìn, tất cả giống như một ảo ảnh, một thứ thuộc về phim khoa học viễn tưởng hơn là đời thực. Và trong những ngày đầu, rất nhiều chuyên gia đã nhìn vào bản thiết kế này, rồi lắc đầu, không thể xây được. Nhưng lịch sử luôn được viết bởi những người dám thách thức chữ không thể. Với hơn 5 tỷ đô la và những bộ óc kỹ thuật hàng đầu thế giới, Singapore đã không chỉ xây một tòa nhà, họ đã buộc những định luật tưởng chừng bất biến phải nhượng bộ. Họ đã biến một ý tưởng phi lý thành một biểu tượng toàn cầu. Nhưng câu hỏi thật sự là làm thế nào để giữ cho một thứ đáng lẽ phải sụp đổ lại đứng vững? Và nếu có một sai sót, chỉ vài mm, liệu toàn bộ công trình có biến thành chính cơn ác mộng mà nó đang mô phỏng? Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào bên trong câu chuyện đó. Một hành trình nơi kỹ thuật, tham vọng và rủi ro va chạm với nhau, để tạo ra một trong những công trình táo bạo nhất mà con người từng xây dựng. Để hiểu vì sao Marina Bay Sands lại điên rồ đến vậy, bạn phải quay ngược thời gian về trước năm 2010 khi nó thậm chí còn chưa tồn tại. Lúc đó, Singapore đứng trước một bài toán không hề đơn giản. Làm sao để một quốc gia nhỏ bé, gần như không có tài nguyên thiên nhiên, có thể cạnh tranh với những gã khổng lồ giải trí của thế giới? Những nơi như Las Vegas đã là thiên đường sòng bài và ánh sáng suốt hàng thập kỷ. Macau thì đang bùng nổ với tốc độ chóng mặt, trở thành thủ phủ casino của châu Á. Singapore không thể thắng nếu chỉ bắt chước. Họ cần một thứ hoàn toàn khác, một biểu tượng đủ sức khiến cả thế giới phải dừng lại và nhìn. Và thế là kế hoạch tái sinh Marina Bay Sands ra đời. Một vùng đất lấn biển, vốn chỉ là bùn và nước, được chọn làm sân khấu cho tham vọng quốc gia. Không chỉ xây một tòa nhà, mà là tạo ra một trung tâm tài chính, du lịch và giải trí hoàn chỉnh, một cỗ máy hút tiền hoạt động 24/7. Nhưng có một vấn đề. Thời điểm đó, thế giới vừa trải qua cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008, một trong những cú sốc kinh tế lớn nhất lịch sử hiện đại. Hàng loạt dự án bị đình trệ, các tập đoàn cắt giảm chi phí, còn Singapore thì làm điều ngược lại. Họ đặt cược 5,5 tỷ đô la Mỹ, đổ vào một công trình chưa từng có tiền lệ. Một thiết kế mà ngay cả giới chuyên gia cũng hoài nghi về tính khả thi. Đây không còn là xây dựng nữa. Đây là một ván bài chiến lược, nơi nếu thắng, Singapore sẽ bước lên một đẳng cấp hoàn toàn mới. Nhưng nếu thua, cái giá không chỉ là tiền bạc, mà là uy tín của cả một quốc gia. Và điều khiến mọi thứ trở nên căng thẳng hơn là họ quyết định thực hiện tất cả chỉ trong vòng 3 năm. Không có chỗ cho sai lầm, không có đường lùi, chỉ có một lựa chọn duy nhất, biến điều không thể thành hiện thực. Trước khi nói về những tòa tháp nghiêng hay Skypark khổng lồ, mọi thứ phải bắt đầu từ một câu hỏi cơ bản nhất: nền đất có chịu nổi không? Với Marina Bay Sands, câu trả lời ban đầu là không. Khu vực Marina Bay được hình thành từ đất lấn biển, một hỗn hợp của bùn, cát mịn và nước. Loại nền này có đặc điểm rất nguy hiểm, khả năng chịu tải thấp, dễ lún và đặc biệt là lún không đồng đều. Điều đó có nghĩa là nếu xây dựng trực tiếp lên trên, mỗi phần của công trình có thể chìm xuống với tốc độ khác nhau, gây nứt, nghiêng, thậm chí sụp đổ. Vì vậy, các kỹ sư không cố cải thiện bề mặt. Họ chọn một cách tiếp cận triệt để hơn, truyền toàn bộ tải trọng xuống lớp đất sâu bên dưới. Giải pháp được sử dụng là hệ móng cọc khoan nhồi đường kính lớn. Mỗi cọc có đường kính từ khoảng 1 đến 2 mét, được khoan xuyên qua lớp đất yếu, kéo dài hàng chục mét cho đến khi chạm vào tầng địa chất ổn định hơn. Khi đó, tải trọng của công trình sẽ không còn phụ thuộc vào lớp bùn phía trên, mà được neo trực tiếp vào nền đất cứng phía dưới. Về bản chất,
Toàn bộ công trình giống như đang đứng trên hàng nghìn cột trụ ẩn cắm sâu trong lòng đất. Tổng cộng, hơn 5.000 cọc như vậy đã được thi công, một con số khổng lồ, đặc biệt trong điều kiện thi công chật hẹp giữa trung tâm đô thị. Điều này biến phần móng của dự án trở thành một trong những hệ nền móng phức tạp và quy mô nhất tại Singapore thời điểm đó. Sau khi giải quyết được nền móng, bài toán tưởng chừng đã ổn định. Nhưng với Marina Bay Sands, thách thức thực sự lại nằm ở chính hình dạng của công trình. 3 tòa tháp không được thiết kế thẳng đứng như các cao ốc thông thường. Thay vào đó, chúng nghiêng dần vào phía trong khi lên cao. Về mặt kiến trúc, điều này tạo ra không gian mở bên dưới và hình dáng mang tính biểu tượng. Nhưng về mặt kết cấu, nó làm thay đổi hoàn toàn cách lực truyền trong công trình. Ở một tòa nhà thẳng đứng, tải trọng chủ yếu đi theo phương thẳng đứng, từ trên xuống móng. Điều này giúp hệ kết cấu làm việc ổn định và dễ kiểm soát. Nhưng khi tòa nhà bị nghiêng, tải trọng không còn đi theo đường thẳng nữa. Thay vào đó, nó tạo ra các lực lệch tâm, tức là lực không đi qua trục trung tâm của công trình. Điều này sinh ra moment uốn, khiến tòa nhà luôn có xu hướng ngả thêm theo hướng đã nghiêng. Và quan trọng hơn, lực này tăng dần theo chiều cao khi công trình được xây lên từng tầng. Nói cách khác, càng xây cao rủi ro càng lớn. Vì vậy, trong quá trình thi công, các kỹ sư không thể chỉ đơn giản là đổ bê tông và xây lên. Họ phải kiểm soát liên tục sự thay đổi của tải trọng và độ lệch bằng các hệ chống đỡ tạm thời và các ứng lực trước. Những hệ này giúp giữ cấu trúc trong trạng thái cân bằng trong từng giai đoạn, khi mà hệ kết cấu vĩnh viễn vẫn chưa hoàn chỉnh. Phương pháp thi công bê tông đổ tại chỗ được lựa chọn vì cho phép kiểm soát chính xác từng bước. Mỗi tầng được xây dựng theo một chu kỳ lặp lại, đảm bảo rằng các sai lệch nhỏ được điều chỉnh ngay lập tức, trước khi chúng tích lũy thành vấn đề lớn. Tuy nhiên, tất cả những giải pháp này chỉ mang tính tạm thời. Theo thiết kế, khi công trình đạt đến một cao độ nhất định, toàn bộ hệ lực nghiêng sẽ được chuyển sang một hệ liên kết vĩnh viễn, giúp công trình tự ổn định mà không cần chống đỡ bên ngoài. Và điểm chuyển giao quan trọng đó nằm ở tầng 23. Tại cao độ này, các tòa tháp không còn hoạt động như những khối riêng lẻ. Chúng được liên kết với nhau bằng các dầm liên kết khổng lồ. Những cấu kiện có nhiệm vụ phân phối lại tải trọng giữa các phần của công trình. Khi các dầm này được hoàn thiện, một điều quan trọng xảy ra, các lực nghiêng không còn đẩy từng tòa theo những hướng riêng biệt nữa. Thay vào đó, chúng được truyền qua lại giữa các tòa, tạo thành một hệ thống liên kết thống nhất, giống như ba người đang giữ thăng bằng cho nhau, thay vì đứng riêng lẻ. Đây là khoảnh khắc mà toàn bộ công trình chuyển từ trạng thái được giữ sang trạng thái tự đứng. Sau khi hệ liên kết này hoạt động đúng thiết kế, các hệ chống đỡ tạm thời và các ứng lực trước bắt đầu được tháo dỡ. Một bước đi đầy rủi ro, bởi vì nếu tính toán sai, không còn gì để cứu công trình nữa. Nhưng khi mọi thứ diễn ra đúng như dự kiến, 3 tòa tháp nghiêng cuối cùng đã được khóa lại thành một hệ kết cấu ổn định. Từ đây, dự án bước sang một giai đoạn hoàn toàn mới, không còn là giữ cho công trình đứng vững, mà là chuẩn bị đặt lên nó một thứ còn phi lý hơn. Một cấu trúc dài 340 m, treo lơ lửng ở độ cao gần 200 m. Sau khi hệ kết cấu của 3 tòa tháp tại Marina Bay Sands đã được ổn định, dự án bước sang một giai đoạn hoàn toàn khác, thi công phần mái, Skypark. Về bản chất, Skypark là một kết cấu thép dài khoảng 340 m, nặng hàng chục nghìn tấn, bắc qua đỉnh của cả 3 tòa nhà ở độ cao gần 200 m. Skypark được chia thành nhiều đoạn lớn, mỗi đoạn dài khoảng 80 m, được chế tạo sẵn với độ chính xác cao. Sau đó, các mô đun này sẽ được nâng lên đỉnh các tòa tháp và liên kết lại thành một hệ thống hoàn chỉnh. Cách làm này giúp kiểm soát chất lượng tốt hơn, nhưng lại tạo ra một thách thức mới. Làm thế nào để đưa các mô đun nặng hàng nghìn tấn lên độ cao gần 200 m? Mỗi mô đun dài khoảng 70 đến 80 m, nặng xấp xỉ 1.400 tấn. Với tải trọng này, yêu cầu quan trọng nhất không phải là tốc độ nâng, mà là độ ổn định và độ chính xác trong suốt quá trình di chuyển. Nguyên lý của strand jacking là sử dụng các bó cáp thép cường độ cao kết hợp với hệ kích thủy lực. Các kích này hoạt động đồng bộ để kéo mô đun đi lên theo phương thẳng đứng. Tải trọng được phân bổ đều qua nhiều điểm nâng, giúp giảm nguy cơ mất cân bằng cục bộ. Quá trình nâng diễn ra với tốc độ chậm và liên tục. Trong suốt thời gian đó,
Vị trí và trạng thái của mô đun được theo dõi bằng hệ thống laser và cảm biến đo đạc theo thời gian thực. Mục tiêu là đảm bảo mô đun không bị lệch vị trí, xoắn hoặc rung vượt quá giới hạn cho phép. Ở độ cao gần 200 mét, các yếu tố môi trường bắt đầu ảnh hưởng rõ rệt. Gió có thể tạo ra dao động ngang, còn sự thay đổi nhiệt độ có thể gây giãn nở không đều trong kết cấu thép. Vì vậy, dữ liệu đo đạc phải được cập nhật liên tục để điều chỉnh lực nâng tại từng điểm. Khi mô đun đạt đến cao độ thiết kế, nó được căn chỉnh chính xác trước khi liên kết với các phần kết cấu bên dưới. Sai số cho phép chỉ ở mức rất nhỏ, nhằm đảm bảo các mô đun sau có thể lắp ghép chính xác. Quy trình này được lặp lại cho từng mô đun trong nhiều tháng, cho đến khi toàn bộ hệ Skypark được hoàn thiện trên đỉnh 3 tòa tháp. Đến thời điểm này, bài toán lắp đặt kết cấu thép đã được giải quyết. Tuy nhiên, việc hoàn thành khung thép không đồng nghĩa với việc công trình đã sẵn sàng vận hành, bởi vì phần phức tạp tiếp theo nằm ở cách giữ cho toàn bộ hệ thống này ổn định trong điều kiện thực tế. Khi hệ Skypark trên đỉnh Marina Bay Sands đã được lắp đặt hoàn chỉnh, một chi tiết đặc biệt bắt đầu bộc lộ rõ mức độ phức tạp của toàn bộ công trình. Đó là phần nhô ra ở phía bắc, một đoạn cantilever dài khoảng 67 mét, vươn ra ngoài không gian mà không có bất kỳ cột đỡ nào bên dưới. Về mặt kết cấu, đây là một bài toán cân bằng một khối thép lớn. Khi vươn ra khỏi điểm tựa, sẽ tạo ra mô men lật rất lớn quanh mép công trình. Nếu không có giải pháp phù hợp, phần nhô ra này sẽ kéo toàn bộ hệ kết cấu xoay xuống dưới. Để giải quyết vấn đề, các kỹ sư không chống từ dưới lên, mà cân bằng từ phía sau. Cụ thể, họ thiết kế các đoạn kết cấu kéo dài vào phía trong tòa tháp, đóng vai trò như đối trọng. Khi phần phía trước tạo ra mô men lật theo một hướng, phần đối trọng phía sau tạo ra mô men ngược lại, giúp hệ thống đạt trạng thái cân bằng. Về nguyên lý, toàn bộ cấu trúc này hoạt động giống như một đòn bẩy, một bên vươn ra ngoài không gian, bên còn lại neo sâu vào trong công trình để giữ ổn định. Điểm quan trọng là tỷ lệ giữa hai phần này phải được tính toán chính xác. Nếu đối trọng không đủ, hệ thống sẽ mất cân bằng. Nếu quá lớn, nó lại tạo ra tải trọng không cần thiết lên phần kết cấu phía trong. Ngoài ra, các liên kết giữa Skypark và tòa tháp phải đủ cứng để truyền mô men lớn, đồng thời vẫn cho phép một mức độ biến dạng nhỏ để hấp thụ tải trọng gió và dao động. Kết quả là một cấu trúc có thể vươn ra hàng chục mét trong không gian mà vẫn ổn định, không cần cột đỡ trực tiếp. Đây không chỉ là một giải pháp kỹ thuật, mà là minh chứng cho cách con người có thể kiểm soát lực và cân bằng, ngay cả khi trọng lực dường như đang chống lại họ. Khi phần kết cấu trên đỉnh Marina Bay Sands đã hoàn tất, nhiều người nghĩ rằng mọi thử thách đã kết thúc. Nhưng thực tế, thứ khó nhất lại không phải là dựng lên công trình, mà là giữ cho nó luôn ổn định khi đang không ngừng chuyển động. Trên đỉnh ấy là hồ bơi vô cực, nơi mà mặt nước phải phẳng lặng đến mức gần như hòa vào đường chân trời. Nhìn từ xa, nó yên tĩnh, hoàn hảo như thể không chịu bất kỳ tác động nào. Nhưng sự thật thì hoàn toàn ngược lại. Ở độ cao gần 200 mét, gió không bao giờ ngừng thổi. Từng cơn gió nhẹ cũng đủ tạo ra những dao động nhỏ trong kết cấu. Nhiệt độ thay đổi khiến thép co giãn, và sâu dưới lòng đất, nền móng vẫn có thể lún đi rất chậm theo thời gian. Tất cả những chuyển động đó, dù rất nhỏ, vẫn đủ để làm mặt nước lệch đi khỏi trạng thái cân bằng lý tưởng. Và nếu không kiểm soát, hồ bơi sẽ không còn vô cực nữa. Để giải quyết, các kỹ sư đã tạo ra một hệ thống điều chỉnh gần như sống động. Bên dưới hồ bơi là hơn 500 điểm kích thủy lực, hoạt động như những bàn tay vô hình, liên tục nâng, hạ từng vị trí nhỏ để giữ cho toàn bộ mặt nước luôn phẳng. Mọi sai lệch, dù chỉ rất nhỏ, đều được điều chỉnh ngay lập tức. Chưa dừng lại ở đó, một khối giảm chấn nặng khoảng 5 tấn được lắp đặt để dập tắt những rung động li ti do gió gây ra, giống như cách một con lắc tự cân bằng để giữ cho hệ thống không bị rung lắc. Cùng lúc, hệ thống bơm và bể chứa bên dưới điều tiết hàng triệu lít nước, đảm bảo dòng chảy luôn ổn định, duy trì hiệu ứng tràn viền đặc trưng. Kết quả là thứ mà chúng ta nhìn thấy, một mặt nước tĩnh lặng tuyệt đối giữa không trung. Nhưng đằng sau sự tĩnh lặng đó là một hệ thống luôn hoạt động không ngừng nghỉ. Ở đây, sự yên bình không phải là trạng thái tự nhiên, mà là một thành tựu kỹ thuật, được duy trì từng giây, từng phút. Khi nhìn vào Marina Bay Sands từ bên ngoài, người ta thấy một biểu tượng kiến trúc.
Nhưng khi bước vào bên trong, bạn mới nhận ra đây không chỉ là một tòa nhà. Đây là một cỗ máy vận hành khổng lồ với tổng diện tích sàn lên tới khoảng 845.000 mét vuông. Toàn bộ tổ hợp này tích hợp hàng loạt chức năng trong cùng một không gian, hơn 2.500 phòng khách sạn, trung tâm mua sắm, nhà hát, khu hội nghị và một trong những sòng bạc lớn nhất khu vực. Mỗi khu vực có cách vận hành riêng, nhưng tất cả phải hoạt động đồng thời, liên tục, không gián đoạn. Điều đó tạo ra một thách thức cực lớn về hệ thống kỹ thuật. Hệ thống điện phải đủ ổn định để cấp năng lượng cho hàng nghìn phòng và thiết bị cùng lúc. Hệ thống điều hòa phải kiểm soát nhiệt độ cho từng không gian với nhu cầu khác nhau. Hệ thống phòng cháy phải đảm bảo an toàn cho hàng chục nghìn người có thể có mặt tại đây cùng một thời điểm. Và quan trọng hơn, tất cả các hệ thống này phải được bố trí sao cho không phá vỡ thiết kế kiến trúc tổng thể. Ngay dưới chân 3 tòa tháp là Axion Museum, công trình có hình dáng như một bông sen đang nở, được lắp ghép từ hàng nghìn cấu kiện thép chế tạo sẵn. Công trình này không chỉ mang tính biểu tượng mà còn đòi hỏi độ chính xác cực cao trong thi công. Ngoài ra, toàn bộ khu phức hợp còn phải kết nối mượt mà với hệ thống giao thông ngầm của thành phố, đặc biệt là tàu điện, mà không làm gián đoạn hoạt động đô thị xung quanh. Tất cả những điều đó diễn ra cùng một lúc. Và đáng kinh ngạc hơn, toàn bộ khối lượng công việc khổng lồ này đã được hoàn thành chỉ trong khoảng 3 năm, ngay giữa thời điểm kinh tế thế giới đầy biến động sau khủng hoảng 2008. Ở góc nhìn này, Marina Bay Sands không chỉ là một kỳ quan kỹ thuật, nó là minh chứng cho khả năng tổ chức, điều phối và vận hành ở quy mô mà rất ít nơi trên thế giới có thể đạt được. Một cỗ máy khổng lồ, nhưng vận hành trơn tru đến mức bạn gần như không nhận ra nó đang hoạt động. Sau hơn một thập kỷ vận hành, Marina Bay Sands đã chứng minh được hiệu quả cả về kỹ thuật lẫn kinh tế. Công trình không chỉ trở thành biểu tượng kiến trúc, mà còn đóng vai trò quan trọng trong chiến lược phát triển du lịch, tài chính của Singapore. Từ nền tảng đó, một giai đoạn mở rộng được triển khai. Dự án mới bao gồm một tòa tháp thứ tư, tiếp tục do kiến trúc sư Moses Safdie thiết kế. Tuy nhiên, thiết kế lần này không lặp lại mô hình 3 tháp ban đầu, mà chuyển sang một hình khối phức tạp hơn, nghiêng và xoắn. Sự thay đổi này kéo theo một hệ quả quan trọng, trọng tâm công trình không còn nằm trên trục thẳng đứng. Điều đó làm xuất hiện thêm các thành phần lực như mô men xoắn và lực lệch tâm lớn hơn, đòi hỏi hệ kết cấu phải được tính toán lại từ đầu để đảm bảo ổn định. Phía trên tòa tháp là một Skypark thế hệ mới, được phát triển theo dạng không gian 2 tầng, tích hợp nhiều chức năng. Một số phần tiếp tục sử dụng kết cấu đua ra ngoài. Tương tự nguyên lý đã áp dụng ở công trình cũ, nhưng với quy mô và yêu cầu cao hơn. Ở khu vực chân tháp, một nhà thi đấu khoảng 15.000 chỗ được thiết kế với không gian nhịp lớn không cột, đặt ra thêm yêu cầu về kết cấu mái và khả năng vượt nhịp. Do mức độ phức tạp tăng lên, tổng chi phí dự án cũng được điều chỉnh từ khoảng 8,3 tỷ lên gần 10 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, mục tiêu của giai đoạn này không chỉ là mở rộng diện tích sử dụng, mà là duy trì năng lực cạnh tranh của Singapore trong lĩnh vực du lịch cao cấp trước các trung tâm lớn như Las Vegas, Macau và Dubai. Nếu giai đoạn đầu là bài toán xây được hay không, thì giai đoạn này là bài toán vượt giới hạn đến đâu mà vẫn kiểm soát được rủi ro. Và giống như trước đây, câu trả lời sẽ không nằm ở ý tưởng, mà nằm ở cách con người biến nó thành hiện thực.